Sau khi trải qua những điều siêu nhiên huyền bí này, Dennis tự tin mình đã loại bỏ được thứ đen tối đeo bám ngôi nhà này bấy lâu nay. Nhưng sau một khoảng thời gian, những cư dân sống gần ngôi nhà này nói rằng khi đi ngang qua đây, họ thường nghe thấy tiếng la hét phát ra bên trong. Và khi đến gần cửa sổ nhìn vào, họ hay nhìn thấy một dáng người hiện ra và biến mất sau căn phòng này. Căn phòng mà trước đó chính Dennis cũng đã bắt được những điều kỳ lạ. Hôm nay trở lại, anh ta sẽ cố gắng tìm hiểu sâu và kỹ hơn, vì anh đoán mình đã bỏ lỡ một chi tiết nào đó. Và đúng như vậy, khi anh ta đi xem chi tiết ngôi nhà, Dennis đã phát hiện ra những dấu vết này. Кстати, да, вот эти пятна, я не понимаю, что это. Будто бы кровь. Что здесь произошло? Anh ta đoán đó là những vết máu khô. Và cũng chính sự suy đoán này đã kéo theo một chuỗi câu hỏi mà anh ta cần tìm ra câu trả lời. Và khi anh ta đi quanh nhà, một dấu hiệu đã xuất hiện. Почему именно вот эта тумбочка? И в тот раз она тоже была. Một cái tủ nhỏ đen tự nó rung lên, nghĩ rằng mình sẽ có được một số manh mối từ đây, nên Dennis không ngại tới gần kiểm tra kỹ lưỡng. Và trong lúc thiếu cảnh giác, anh ta đã gặp một sự cố nhỏ. Một xíu nữa thôi, cái tivi cũ kia đã lật ra trúng vào Dennis. Và khi vô tình dựng cái tivi lên, anh ta đã phát hiện ra vật này. Đoán rằng đây có thể là chỉ dấu của người đã khuất, nên nhanh chóng anh ta đã cố gắng kết nối với họ. Một lúc sau, Dennis có được những câu trả lời quan trọng này. Здесь кто-нибудь есть из мира духов? Ответь мне, если ты здесь. Я здесь. Кто ты? Андрей. Что с тобой произошло? Меня убили. Кто? Кто это сделал? Người đã khuất cho biết tên là Andre đã bị sát hại. Nhưng khi Dennis hỏi ai là hung thủ thì những tín hiệu không còn nữa. Андрей, ты здесь? Пока что тишина. Андрей больше не отвечает. Không còn câu trả lời nào từ Andre, nhưng thay vào đó là những sự kiện này. В прошлый раз было так же.
началось. Giống như lần trước, cánh cửa kia đang tự nó di chuyển như vậy, và lần này có thêm sự quái đản khác. Những tiếng bước chân chạy thình thịch luôn vang ra quanh Dennis. Đoán rằng đó là Andre, nhưng sau những câu hỏi của Dennis, không có câu trả lời nào từ người đã khuất, cho đến khi một chỉ dấu phát ra từ thiết bị của anh ta. Иди в пол. Mặc dù có hơi lo lắng vì Dennis vẫn chưa thể xác định là thứ gì đang tạo ra những chỉ dấu này, nhưng vì muốn tìm ra câu trả lời, điều duy nhất anh có thể làm là đi theo những chỉ dấu ấy, có nghĩa là đi xuống tầng hầm. Và khi có mặt bên dưới, Dennis đã hỏi như thế này. Андрей, ты здесь? Không có điều gì xảy ra, nhưng một lúc sau thì... một hình dáng quái dị bước ra và tiến đến gần Dennis, nhưng thiết bị khuếch đại của anh ta đã chặn thứ đáng sợ đó lại. Để xem chi tiết cuộc điều tra lôi cuốn này, bạn cần phải tìm đến kênh YouTube của Dennis. Một cảnh quay ngẫu hứng đã vô tình bắt được một khoảnh khắc khiến cho nhiều người xem rợn hết cả sống lưng. Lúc bấy giờ có một cậu bé đang ngồi nghịch một cái bảng cầu cơ, và bên tay trái cậu ta là một cái gương. Bạn hãy chú ý đến cái gương này nha, bởi nó sẽ cho bạn thấy được một điều bạn không ngờ. Xem nha. Nhiều người thắc mắc vì sao một trò chơi tiềm ẩn những nguy hiểm như cầu cơ lại có thể để cho một đứa bé nghịch như vậy. Và quả thật đúng như những gì họ nghĩ, ngay khi cậu bé nhìn vào tấm gương như một việc làm tình cờ, thì hình ảnh phản chiếu của cậu bé trong gương nó lại... Điều này hoàn toàn trái ngược với sự tự nhiên. Khi đứa bé ngồi lại vị trí ban đầu, thay vì hình ảnh trong gương sẽ làm theo cậu bé, nhưng nó lại đơ ra và đôi mắt đột nhiên sáng rực một cách đầy ma quái như vậy. Nhưng đó không phải là điều đáng sợ duy nhất xảy ra trong cảnh quay này. Ngay khi đứa bé rời đi, điều này xảy ra với con cơ. Điều cấm kỵ của trò chơi nguy hiểm này là không được bỏ tay ra khỏi con cơ khi chưa nói lời tạm biệt. Và chính sự thiếu hiểu biết của cậu bé đã khiến mọi chuyện trở nên nghiêm trọng hơn. Con cơ đã tự nó di chuyển ra khỏi bảng cầu cơ. Nhiều người tin những hành động dài dọc của cậu bé kia đã vô tình mời gọi những thứ đen tối vào nhà. Và những biểu hiện ban đầu rõ ràng nhất
chính là sự kiện huyền bí này.